Chào các bạn nhé. Hôm nay chúng ta thử cùng nhau thảo luận về các vấn đề nhân sự trong ngành nông nghiệp. Các bạn trẻ thích nuôi cá và trồng thêm rau thì có thể xem xét. Đây là một trong những cái tin nhắn của một bác, và không phải chỉ riêng bác này đâu. Em cũng nhận được rất nhiều cái tin nhắn riêng của các anh chị làm nông nghiệp. Bảo mày cứ đi lang thang, đụng chỗ này, gặp cái kia, có gặp người giới thiệu cho anh, cho chị với. Em nói thật nó khá là nan giải, anh em có nghề thì họ chẳng thiếu việc nông nghiệp mà thường nó gắn với địa bàn gia đình này nọ, nên là người ta cũng chẳng có nhu cầu để đi nơi khác hay là tìm những công việc mới. Lao động phổ thông thì họ đi nhà máy làm việc, trong nhà điện sáng trưng, hơn là chui farm, chui trạm, mồ hôi, mồ cây nhễ nhại. Không chỉ Việt Nam mình đâu, các nước phát triển họ cũng thiếu đầy ra. Người Việt Nam mình cũng đi làm lao động nông nghiệp ở các nước nhiều, mà chỉ hơn được cái là thù lao nó cao hơn, nên mới thay vì cày cuốc ở quê nhà thì đi đánh thuê xứ người, kiếm tí vốn. Nhiều nghiên cứu, nhiều chuyên gia cũng cho rằng là nhân sự trong các ngành nông nghiệp sẽ là khủng hoảng trong giai đoạn hiện nay, cũng như là những năm sắp tới. Và hồi giờ thì đa số mọi người đều nhìn nhận nông nghiệp đó là vất vả, đó là nông dân, đó là chân lấm tay bùn, cầm cày, cầm cuốc, tối ngày đeo bình xịt độc hại đúng không? Thế nhưng hiện nay ngành nông nghiệp nó thay đổi rất nhiều, và cần nhiều hơn thế. Và vì thế mà ngành nông nghiệp hiện nay nó cũng cần rất nhiều những vị trí khác nhau để cùng nhau hoàn thiện một cái hệ sinh thái kinh tế nông nghiệp. Em xin phép phân tích một chút các vị trí ngành nghề hiện nay trong ngành nông nghiệp, đặc biệt là các bạn trẻ có thể xem xét, có thể tham gia trong ngành nông nghiệp này nhé. Gần đây chúng ta có rất nhiều anh chị chia sẻ về công việc làm xuất nhập khẩu, và nhắc đến nhiều nhất là họ làm xuất nhập khẩu các mặt hàng nông sản, vì đơn giản ta là nước nông nghiệp này. Đó có phải là công việc trong cái ngành thương mại quốc tế, kinh doanh quốc tế, xuất nhập khẩu logistics đúng không? Rồi ta thấy các TikToker, KOL khi nổi lên là đi bán hàng nông sản, đặc sản địa phương này nọ thì đó là PR, marketing. Rồi các doanh nghiệp mới nổi tung ra thị trường các loại sản phẩm như chế phẩm sinh học, từ nước tẩy rửa cho đến men vi sinh, phân bón, chất xử lý vệ sinh chăn nuôi chuồng trại hoặc là các loại thực phẩm chế biến. Đó là những sản phẩm của các ngành nghiên cứu, những người học các chuyên ngành khoa học, mặc áo blue trong phòng thí nghiệm như là công nghệ sinh học, chế biến thực phẩm. Rồi bây giờ mọi người hay nói đến kinh tế nông nghiệp, mình hay nghe đến những cái vấn đề về quản trị, về cơ cấu sản phẩm, dòng đời sản phẩm, quản trị huy động vốn, quản trị rủi ro. Đó là những cái chuyên môn của các ngành kinh tế tài chính. Còn đây là các bạn, toán bách khoa, rồi sư phạm kỹ thuật nhé. Thấp hơn thì cũng trung cấp cao đẳng cơ điện, cơ khí. Các bạn đang bảo trì, sửa chữa, vận hành, thậm chí nghiên cứu máy móc, thiết bị phục vụ nông nghiệp, từ sản xuất đầu vào cho tới dây chuyền chế biến bảo quản các kiểu. Đó là các ngành kỹ thuật, rồi trong các doanh nghiệp thu mua, chế biến nông sản, có hàng trăm, hàng ngàn nhân sự. Đó là việc tuyển dụng, đào tạo, xây dựng chiến lược nhân sự, tham mưu, xử lý tranh chấp lao động, đủ thứ những cái nghiệp vụ của ngành nhân sự. Rồi cao cấp hơn nữa là những vị trí quản trị điều hành, với yêu cầu anh phải hiểu biết đặc thù của ngành nông nghiệp, nhưng lại phải có kỹ năng về chiến lược, về hoạch định, về tổ chức, rồi đối nội, đối ngoại và còn rất nhiều những cái ngành nghề khác. Nó hiện diện trong cái ngành nông nghiệp chứ không phải nông nghiệp là nông dân, là chân lấm tay bùn như chúng ta đã từng nghe. Theo em thì nông nghiệp nó là một trường đại học bách khoa, nó là một xã hội mà. Còn thu nhập trong ngành nông nghiệp thì như thế nào? Vị trí công việc mà thường mình hay nghe nhất là các kỹ sư nông nghiệp đúng không? Các bạn kỹ thuật giờ cũng 10 mấy triệu, còn quản lý thì phải 20/20. Chưa kể các bạn có rất nhiều cửa tuyến thêm, như trồng trọt hay chăn nuôi đi. Anh em kỹ thuật giờ toàn đi nhận thầu kỹ thuật vườn trại không. Còn cụ thể mức bao nhiêu, hoặc là các cửa kiếm như thế nào, thì chắc nhờ các bác mình đang làm, hoặc là các ông chủ trang trại, ông chủ doanh nghiệp nông nghiệp, đang thuê, đang chi trả nhân sự, thì mình chia sẻ bình luận thêm. Lao động phổ thông trong ngành nông nghiệp thì lại càng căng nữa. Các bác mình nhiều bác chắc cũng biết ông Út Huy đúng không? Ông nông dân nhiều đất nhất Việt Nam, 4 năm cái farm chuối, sầu riêng, rồi nuôi tôm, nuôi bò nữa, nhưng lần nào chia sẻ, ông cũng than về cái vấn đề lao động. Ông còn phải qua Campuchia để tuyển người ở biển Hồ về làm nhà, nhập hộ khẩu, nhập học cho con cái để người ta yên tâm làm việc. Rảnh rãng thì ông ấy lại đi cắt kèo mấy em trẻ là bây giờ chúng mày dắt nhau cưới đi, tao ngả con bò đại đấy. Cơ đó mà còn than vãn không có lao động, và các doanh nghiệp, farm nông nghiệp khác cũng vậy. Nói gì thì nói, làm nông cực nhất là những người làm công việc phổ thông, lao động chân tay. Thế nên nhu cầu và xu hướng tất yếu là phải sản xuất tập trung để mà cơ giới hóa, để giảm thiểu sức lao động con người trực tiếp đi. Khi đó thì nó lại phát sinh những cái nhu cầu cho những vị trí công việc, ngành nghề khác như đã kể trên. Còn thời gian vừa qua thì chúng ta hay nghe nhiều cái phong trào các bạn trẻ về làm nông, bỏ phố về rừng nuôi cá, về trồng thêm rau. Nếu đó là trải nghiệm thì em không bàn, nhưng mà sau khi tiếp xúc gặp gỡ nhiều thì em hay nói vui với các bạn là các vị đang về làm thay nông dân, thậm chí là cạnh tranh công việc với nông dân và nhắm lại không. Trong khi mình được đi học chuyên môn, nghiệp vụ và nhất là tư duy, tại sao mình không lấy cái đó để làm những công việc mà nông nghiệp đang cần và người nông dân lao động không có khả năng làm? Còn cụ thể đó là công việc gì thì như em đã kể sơ ở trên rồi, là thương mại, là truyền thông, marketing, là nhập khẩu, là kỹ thuật, là quản trị tổ chức.
Rất nhiều những vị trí cho chúng ta thay vì quay trở về cầm cuốc, đeo cái bịch. Hôm nay em xin giải dòng một chút về cái vấn đề nhân sự nhân lực trong ngành nông nghiệp hiện nay. Chúng ta nên nhìn rộng ra, không chỉ là những ai đang lăn tăn có quay về làm nông không, rồi làm cái gì, công việc gì, mà cả phụ huynh mình nữa, con cháu nó có quay về thì cũng phải nhìn nhận nó khác đi. Có thể con em mình trở về, giai đoạn đầu nó cũng cần cầm cày, cầm cuốc để nó đủ thấu tính chất của công việc này. Khi nó thăng lên một cái vị trí tiếp theo, nó có cái nền để làm tốt hơn, không sao cả. Mình 3 đời hay 5 đời làm nông đi chăng nữa, nhưng bây giờ con mình, cháu mình nó được học, nó quay về nó làm nông sẽ khác. Đừng lo hoặc than thở, mang tiếng cho ăn học bao năm, bao tiền giờ về làm nông. Nói thật chứ phụ huynh mình có lo, thì cũng chỉ có thể lo được đến cái lúc các vị nằm xuống, ra đi thôi. Còn cuộc đời của nó ở lại, và nó còn dài, cứ tin là nó sẽ làm nông theo cách khác. Thay vì chân tay tối ngày, trắng đêm thì giờ nó áp dụng cải tiến khoa học kỹ thuật, tổ chức chuẩn chỉ thời gian, quy trình. Thay vì nó làm cỏ, làm con buôn làng, buôn xã thì giờ nó làm con buôn quốc tế, làm tổ chức sân chơi cho bà con múa các kiểu. Còn quan điểm và các bác mình đang làm thực tế, thì thấy sao về vấn đề này? Mình cùng nhau thảo luận, chia sẻ với nhau, các bác nhé.